Chào mừng các bạn đến với Tiger BMT 86. Lập trình AutoCAD sử dụng C-Thăng.net. Bài số 7 lấy một khoảng cách từ người dùng nhập vào trong AutoCAD. Đầu tiên mở Visual Studio. Mở lại dự án mà chúng ta làm trong lần trước. Chúng ta sẽ tạo một lệnh mới với chức năng lấy một khoảng cách từ người dùng nhập vào. Chúng ta đặt tên lệnh mới là GetDistance. Tiếp theo bên dưới thuộc tính block sẽ là một hàm. Chúng ta sẽ tạo một biến document để lấy bản vẽ hiện hành. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo một biến editor. Khai báo một biến prompt option và hiển thị bên dưới command line với yêu cầu người dùng nhập vào một khoảng cách. Thiết lập các thuộc tính của prompt option. Thiết lập giá trị khoảng cách mặc định người dùng nhập vào là 5. Khai báo một biến prompt region để lấy một khoảng cách từ người dùng nhập vào. Kiểm tra tình trạng và lấy kết quả người dùng nhập vào. Nếu người dùng nhập vào một khoảng cách hoặc bấm nút Enter để chọn giá trị mặc định là 5 thì chúng ta sẽ tạo một bảng thông báo một khoảng cách mà người dùng nhập vào. Nếu người dùng bấm nút ESC thì chúng ta sẽ tạo một bảng thông báo rằng người dùng đã bấm nút ESC.
Bạn chọn Build Solution. Tiếp theo, bạn hãy mở AutoCAD để tiến hành chạy câu lệnh bạn mới viết. Bạn gõ câu lệnh Netload để tải tập tin DLL. Bạn gõ câu lệnh mới mà bạn mới viết là getDistance. Bạn nhập giá trị mặc định là 5 bằng cách nhấn phím Enter. Bạn sẽ thấy xuất hiện một hộp thoại với một khoảng cách mà bạn mới nhập vào. Bạn nhấn nút Enter để lặp lại lệnh getDistance để kiểm tra một lần nữa. Bạn chọn 2 điểm trên màn hình để tạo một đường thẳng. Bạn sẽ thấy xuất hiện một hộp thoại với một khoảng cách được tạo bởi 2 điểm. Bạn nhấn nút Enter để lặp lại lệnh getDistance để kiểm tra một lần nữa. Lần này bạn hãy thử nhấn ESC nút để xét trường hợp bạn muốn hủy lệnh getDistance. Bạn sẽ thấy xuất hiện một hộp thoại với nội dung thông báo cho bạn biết rằng bạn đã bấm nút ESC. Bạn đã viết thành công câu lệnh lấy một khoảng cách từ người dùng nhập vào. Hẹn gặp các bạn trong video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã xem video này, nếu thấy hay các bạn hãy thích, nhận xét và đăng ký theo dõi kênh của mình nhé.